Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh tằm khoai mì. Đây là một món bánh rất là dân dã, gợi nhớ về tuổi thơ. Bánh đơn giản nhưng mà khi ăn á, mình sẽ nhớ hoài luôn. Tại vì cái bánh nó dai dai nè. Khi mà mình ăn á, trúng miếng dừa nó béo béo, phần đậu phộng hay là muối mè bùi thơm, ngon lắm luôn. Mình cùng vào bếp làm món bánh tằm khoai mì với Diễm nha. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm bằng khoai mì đông lạnh bào sẵn. Mình mua về thì mình để tan đá là mình làm được. Còn nếu mà mình sử dụng khoai mì tươi á, thì mình xem cái cách sơ chế trong video bánh khoai mì chuối hấp nha. Khoai mì khi mà nó tan rồi thì Diễm cân ra 600g. Diễm cho vào 500ml nước á, và mình bóp ra để mình kiểm tra xem là cái lõi của khoai mì á, nó còn hay không, hoặc là cái vỏ hoặc những cái gì còn sót lại. Tại Diễm thấy á, thường cái khoai mì làm sẵn này á, nó cũng không có được sạch lắm. Đó, mình lấy ra nha, tại cái này nó rất là cứng. Sau đó mình đổ cái hỗn hợp khoai mì ra một cái khăn hoặc là cái túi cũng được, và mình vắt cho nó thiệt là ráo nha. Mình cũng có thể không cần cho nước vào như vậy, nhưng mà Diễm muốn cho nước vào để Diễm làm sạch cái khoai mì hơn đó. Khi mà vắt ráo nước á, Diễm cân lại được là khoảng 400g. Và cái phần nước này á, mình sẽ để cho nó nghỉ khoảng từ 15 cho tới 30 phút cho nó lắng cái phần tinh bột xuống. Sau 30 phút á, thì mình đã thấy nó có cái phần bột trắng bên dưới nè. Bây giờ mình đổ cái phần nước bên trên và mình chỉ lấy cái phần bột trắng thôi nha. Cái này là cái tinh bột đó. Cái hỗn hợp này á, thì mình cân lại khoảng từ 420 tới 450g là được. Diễm cho vào 40g tinh bột năng, 60g đường cát, 1/4 muỗng cà phê muối và 100ml nước cốt dừa. Diễm dùng coconut cream ha, cho nó béo nó ngon. Mình dùng tay á, và mình sẽ nhồi cái hỗn hợp bột này cho nó thật là đều luôn ha. Mình nhồi cho tới khi mà mình thấy giống như nó hơi tạo thành khối tí xíu. Nó sẽ mềm dẻo chứ nó không có cứng nha. Đó, như vậy thì Diễm thấy rất là ngon nè. Bây giờ á, mình sẽ chia cái phần bột này ra làm 4 phần bằng nhau. Thì mỗi phần nó khoảng 160g á. Diễm sẽ lấy một phần đi pha cái hỗn hợp màu trắng. Thì Diễm cho vào 30ml nước cốt dừa. Và sau đó mình khuấy lên cho nó thật là đều. Khi mà mình khuấy đều á, mình thấy cái hỗn hợp bột của mình nó nhão và nó mềm. Như vậy thì mình để nguội cái bánh tằm của mình nó vẫn rất mềm ngon, nó không có bị cứng. Để làm bột màu xanh á, thì Diễm có 20g lá dứa mình rửa cho sạch và mình cắt nhỏ. Sau đó Diễm cho vào 50ml nước thật là lạnh ha. Và mình mang mình đi xay cho nó nhuyễn. Diễm dùng cái máy xay cầm tay á. Sau khi xay xong á, thì mình vắt lấy cái phần nước cốt lá dứa và mình cho vào cái hỗn hợp bột á, 30ml. Cái hỗn hợp bột này là 160g hồi nãy mình cân ra. Rồi mình khuấy lên cho thật là đều là được. Bây giờ mình đi làm cái bột màu vàng. Thì Diễm có 50g cà rốt á, mình rửa sạch cắt nhỏ. Sau đó mình cho vào 50ml nước lạnh luôn ha. Và mình cũng xay ra cho thật là nhuyễn. Sau khi xay xong thì mình cũng bắt mình lấy cái phần nước cốt. Và cái nước này nó màu cam, nhưng mà khi mà mình hấp chín nó lên màu vàng đẹp lắm. Diễm cho 30ml vào 160g cái hỗn hợp bột luôn. Mình cũng khuấy lên cho thật là đều. Và bây giờ mình đi làm cái bột màu tím. Bột màu tím thì Diễm cho 30ml nước lạnh ha, và 160g cái hỗn hợp bột. Diễm dùng cái chai tinh chất khoai môn này nè, mình không có nên cho nhiều ha, thì khoảng 1/8 muỗng cà phê á. Cho nhiều quá thì cái màu nó đậm nó lại không đẹp. Mình dùng cái tinh chất khoai môn này nó vừa có màu đẹp mà cái mùi nó cũng thơm nữa. Đó, như vậy thì Diễm thấy nó vừa. Hấp bánh á, thì Diễm dùng một cái tờ giấy nướng bánh mình lót ở dưới á. Nếu không có thì mình thoa dầu lên dĩa cũng được. Diễm sẽ hấp cái hỗn hợp bột màu trắng trước. Thì mình cho ra cái tờ giấy đó. Rồi mình dàn đều. Và mình lưu ý là mình dàn cái độ dày nó khoảng 1 tới 2cm thôi. Đừng có dày quá thì cái bánh của mình nó không có ngon. Nước thật là sôi á, thì mình cho cái xửng bánh vào mình hấp ha. Và cái thời gian hấp bánh này là 10 phút. Mình sẽ chỉnh lửa làm sao cho nước nó sôi vừa là được. Thì Diễm để lửa trung bình. Hỗn hợp bột màu á, trước khi mình trải ra giấy mình hấp thì mình nên khuấy lên cho thật là đều nha. Tại vì nó dễ bị chảy nước ra đó. Rồi mình cũng cho ra cái tờ giấy trên cái dĩa rồi mình dàn mỏng và mình mang đi hấp.
Sau 10 phút á, thì cái bột trắng nó đã chín. Mình kiểm tra bằng cách mình nhìn ha, mình thấy nó trong suốt hết đó, nó không có mà còn cái màu trắng đục, đó là cái bột nó chín. Mình nhắc khỏi bếp và mình cho tiếp tục cái màu xanh và mình hấp. Nếu mà mình có cái xửng hấp to hơn thì mình có thể cho 2 lần bột và mình hấp thì nó sẽ tiết kiệm được thời gian. Màu xanh lên màu rất là đẹp luôn. Và khi mình lấy ra thì mình để cho nó nguội khoảng từ 10 tới 15 phút á, mình hãy cắt nha. Đó, mình có cái tờ giấy bên dưới thì mình gỡ ra rất là dễ dàng, và cái bánh mình rờ mình thấy nó mềm, nó dẻo. Cái độ mỏng như vậy thì Diễm thấy rất là vừa. Về dừa để tẩm vào bánh á, thì Diễm sử dụng cái dừa sấy khô, còn nếu mà mình có cái dừa rám mà mình nạo thì nó lại càng ngon hơn ha. Thì mình dùng khoảng 80 gram. Mình để nguyên cái tờ giấy như vậy và mình cắt ha. Thì Diễm có cái dao bằng cao su như vậy, Diễm thấy cắt rất là dễ. Mình đừng có nên cắt to quá nha, tại vì cái sợi bánh tằm mà to quá mình ăn nó không có ngon. Sau đó mình cho vào cái dụng dừa nè, mình lăn qua để nó không có bị dính, rồi mình cho ra thau. Trong thau thì mình cũng lót tí xíu vụn dừa nha. Nếu mà mình dùng cái dao bình thường thì mình nên thoa tí dầu vào dao mình cắt, nó sẽ dễ hơn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh tằm khoai mì rồi. Bánh tằm khoai mì này á, khi ăn mình sẽ dùng chung với lại muối đậu hoặc là muối mè. Thì cái cách làm muối mè á, Diễm có ghi cái công thức và cái cách làm ở phần miêu tả video nha. Mình có thể để riêng từng màu như vậy, hoặc là mình thích á, mình trộn cho những màu nó lẫn với nhau cũng đẹp. Khi ăn á, thì mình múc ra dĩa và mình cho cái muối mè lên trên. Bánh tằm ngon á, là cái sữa bánh tằm nó có cái độ dẻo, dai và rất là thơm. Ăn một miếng rồi thì mình sẽ muốn ăn thêm một miếng nữa. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được những dĩa bánh tằm thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.